Hỡi những game thiện lành, anh em nào có nhu cầu nạp SC Point hoặc Starpack liên hệ ngay Zalo 0886 236 690, đảm bảo uy tín, an toàn và giá siêu rẻ. Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như ở video trước thì mình cũng đã hướng dẫn anh em cách tải cái phiên bản FC Mobile này, và với anh em mới chơi thì tất nhiên là chúng ta sẽ còn rất nhiều điểm bỡ ngỡ. Và do đó thì tại video này mình sẽ hướng dẫn anh em chi tiết từ lúc sau khi em tải được game, anh em sẽ cần phải làm những nhiệm vụ gì và em cần phải hoàn thành những cái công việc gì để có thể là trải nghiệm game này một cách toàn diện nhất nhá. Và tất nhiên rồi, trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách để cho Gà một like, một đăng ký nhá. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên đây là giao diện chính của game. Khi mà chúng ta mới tải xong, chúng ta có cái phần kick off ở giao diện này. Thì tất nhiên rồi, khi mà mới vào anh em chỉ có thể bấm được phần kick off thôi, chúng ta không bấm được bất kỳ những cái phần nào khác cả. Chúng ta bấm phần kick off tại đây. Thì tại đây chúng ta sẽ có những cái nhiệm vụ để anh em cần phải hoàn thành. Tại vì chúng ta mới trải nghiệm game mà, chúng ta cần phải hoàn thành những cái nhiệm vụ này, thì anh em cứ làm theo hướng dẫn. Ví dụ như cái phần này chúng ta có cái nhiệm vụ đầu tiên là anh em cần phải làm một cái gì đấy, là chúng ta cần phải học cách đá bóng cũng như là dứt điểm. Mình sẽ hướng dẫn anh em cách để có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ này nhé. Thì thực ra cái phần này thì mình cũng đã chơi game rất là nhiều rồi, tuy nhiên là cái này là kênh mới, cũng như là mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho những em nào mới chơi. Và nếu như em nào mới chơi cảm thấy thích thú với những cái video của mình thì cũng đừng quên đăng ký ngay kênh của mình để có thể nhận được những video mới nhất nhé. Ok, thì tại cái nhiệm vụ này chúng ta sẽ cần phải dứt điểm. Thì dứt điểm chúng ta có hai cách. Anh em có thể vuốt màn hình hoặc anh em bấm nút short đây, chúng ta có hướng dẫn anh em bấm nút short đây, chúng ta có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ này khá đơn giản anh em ạ. Tiếp theo chúng ta đến với cái nhiệm vụ thứ hai để có thể hoàn thành được, đấy chính là chúng ta sẽ tiếp tục bấm nút short. Anh em bấm vào đây là chúng ta có thể dứt điểm được, tại vì là cái nhiệm vụ đầu tiên này chúng ta chỉ cần bấm nút short thôi. Tiếp theo đến với cái nhiệm vụ này thì vẫn là bấm nút short, tuy nhiên là có thêm ông thủ môn nữa, anh em cứ bấm thôi, dứt điểm, thế là vào được anh em ạ. Thực ra thì cái phần nhiệm vụ này cũng khá đơn giản, anh em làm theo hướng dẫn. Có trên màn hình chúng ta có cái mũi tên này, có cái tay chỉ vào đâu, anh em bấm vào đấy là chúng ta hoàn thành được nhiệm vụ đầu tiên. Và tiếp theo chúng ta sẽ nhận được thêm một phần thưởng khi mà mới hoàn thành cái nhiệm vụ đầu tiên, chính là 30 cái XP để có thể tăng được level trong cái game là FC Mobile này nhá. Chúng ta bấm vào continue và chúng ta chuyển qua phần tiếp theo là cái phần nhiệm vụ thứ hai. Và nhiệm vụ này thì nó sẽ ghi là anh em cần phải hoàn thành cái nhiệm vụ là đá bóng, tức là đá bóng là chúng ta sẽ phải dê dắt, chúng ta sẽ phải qua người. Thì anh em muốn xem chi tiết chúng ta cùng vào game để xem là cái nhiệm vụ đá bóng này như nào nhá. Ok, cái nhiệm vụ đá bóng này chúng ta có cái nút ở bên tay trái này, anh em sẽ cần phải thực hiện đây. Em di chuyển những cái nút này làm sao chúng ta cần phải vào đúng ô tròn đang nháy nháy đây nhá. Đây. Tiếp theo nó đã xong một nhiệm vụ. Và tiếp theo nữa chúng ta cần phải di chuyển thẳng. Thì trong cái phần này anh em cần phải thao tác cả hai nút. Anh em bấm nút bên tay trái, anh em bấm nút là đi thẳng nhá. Tiếp theo nút bên tay phải anh em bấm dĩ để có thể là chúng ta tăng tốc làm sao mà hoàn thành nhanh nhất cái nhiệm vụ này. Anh em bấm đồng thời hai nút chúng ta có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ này. Tiếp theo nữa đến cái nhiệm vụ thứ ba, chúng ta sẽ cần phải qua những cái cột người mô phỏng ở đây. Đây, anh em chỉ cần di chuyển cái nút ở bên tay trái thôi, chúng ta sẽ di chuyển lần lượt qua đây và chúng ta đi theo cái luồng này. Tiếp theo thì chúng ta cần phải bấm nút short để dứt điểm. Đấy, thế chúng ta đã hoàn thành được cái nhiệm vụ thứ hai trong cái phần tập này. Thì em nào mà thực ra anh em chơi game nhiều, anh em đều biết cái nhiệm vụ này. Tuy nhiên thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết từ cái bước mà anh em mới tạo ạc đến khi mà anh em có thể tạo được một cái tên ạc cũng như là tên đội hình của anh em nhé. Ok, và tiếp theo sau đến đây chúng ta đã nhận được thêm một cái phần thưởng. Cái phần thưởng này thì thực ra phần thưởng đầu mùa thì cũng chỉ là cái phần thưởng tạo động lực cho anh em thôi, chứ còn về cơ bản nó cũng không quá ngon đâu anh em ạ. 200 điểm game, cái điểm game này là một điểm cực kỳ quan trọng trong game nhé. Tuy nhiên là đến thời điểm hiện tại thì mình nghĩ là anh em chưa cần quan tâm lắm, khi mà chúng ta đã vào được game rồi chúng ta mới quan tâm đến những cái điểm này. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ đến cái phần nhận thưởng. Phần này chúng ta sẽ nhận được thêm một vài cầu thủ cũng như là nhận được thêm khoảng 10.000 cái điểm coin. Cái điểm coin là một điểm mà anh em có thể mang đi mua cầu thủ, cũng như là anh em có thể thực ra là chỉ mua cầu thủ thôi ở trong cái game này. Và một cái là Club Unlock, anh em đã mở được cái club của anh em. Ngoài ra thì anh em nhận được thêm một vài con hàng. Thực ra những cầu thủ này thì xét ở phương diện đầu mùa thì thực sự là rất là cùi em ạ. Và ngoài ra nữa anh em sẽ làm theo các nhiệm vụ, anh em bấm vào nút đây, nó cứ chỉ đâu chúng ta sẽ bấm vào đấy thôi, vào phần club. Tiếp theo phần club chúng ta sẽ có những cái hình ở đây. Cái đây là chính là giao diện chính mà anh em sẽ nhìn thấy rất nhiều khi mà chúng ta bắt đầu chơi cái game này. Anh em cứ bấm lần lượt vào màn hình ạ.
Sau đấy thì nó sẽ chỉ vào cái club của anh em, tức là cái team của anh em. Hiện nay thì khi mà chúng ta mới chơi một cái ạc mới ấy, thì cái team này là những cầu thủ mà mặc định của máy đưa cho, do đó tất nhiên là nó sẽ chưa được ngon đâu. Tuy nhiên là chúng ta sẽ cần phải chăm chỉ cày cuốc dần ở trong cái phần sau nữa để có thể nhận được những cầu thủ mà chất lượng nhất nhá. Thì ở cái phần revert này nó sẽ là bấm để anh em có thể tự động kéo các cầu thủ phù hợp vào vị trí để thay thế cho các cầu thủ khác. Ví dụ như mình sẽ thay thế cho một con hàng 68 cho con hàng 64 này ở vị trí ST chẳng hạn. Ngoài ra thì anh em có thể thay các cầu thủ ở từng vị trí. Cái phần tiếp theo là cái phần mà substitute, tức là cái phần mà cầu thủ dự bị. Thì em bấm vào đây, bấm trực tiếp vào phần này, chúng ta có thể xếp được các cầu thủ trong danh sách dự bị nhé. Auto build là để có thể tự động xây dựng cái đội hình. Chúng ta sẽ máy sẽ tự động dựa vào các cầu thủ anh em đang có để có thể xếp được một đội hình chính cũng như đội hình dự bị cho cái ạc của anh em. Và ngoài ra nữa chúng ta sẽ tiếp tục đến bước tiếp theo là hoàn thành các nhiệm vụ ở trong game nhé. Chúng ta sẽ lần lượt làm các nhiệm vụ trong phần kick off này. Thì tại phần nhiệm vụ này thì mình sẽ xin phép là tua nhanh qua, khi nào mà có cái phần nào mà quan trọng thì mình sẽ tiếp tục để giới thiệu cho anh em nhé. Và tiếp theo ở cái phần nhiệm vụ thứ ba này, chúng ta có thể thấy là anh em sẽ cần phải truyền bóng cho cầu thủ khác để có thể dứt điểm nhé. Đây, chúng ta sẽ bấm vào màn hình và sau đấy là anh em sẽ bấm trực tiếp vào cầu thủ đang có cái vòng màu xanh kia, tức là chúng ta có rất nhiều cách để truyền. Anh em bấm truyền thông qua nút pass, và anh em có thể bấm trực tiếp vào cầu thủ để truyền nhé. Tuy nhiên thì thôi, chúng ta cứ làm theo hướng dẫn. Anh em bấm nút pass này sẽ truyền cho cầu thủ. Tiếp theo nữa, đấy là chính là phần thứ hai. Anh em sẽ phải học cách để chúng ta tập để chọc khe, tức là chúng ta có truyền bình thường và chúng ta sẽ phải truyền chọc khe. Tại phần này chúng ta bấm vào nút through này để anh em bấm truyền chọc khe, đấy cầu thủ sẽ chạy dọc theo bóng, tức là chúng ta sẽ không truyền trực tiếp vào cầu thủ mà cầu thủ sẽ phải chạy để đón bóng nhá. Tiếp theo nữa chúng ta có cái nút là sweep up the through, tức là chúng ta sẽ phải chọc khe bổng thì anh em có thể thấy là nếu như mà anh em mà chơi lâu rồi, anh em đều biết rằng cái nút chọc khe bổng là một cái nút mà cực kỳ magic, cực kỳ mà ảo ở trong game FC Mobile cũng như là FIFA Mobile, và anh em mà rèn luyện được cái skill này thì thực sự rất ngon anh em ạ. Ok, tại phần này chúng ta sẽ vuốt cái nút through này lên trên để chúng ta thực hiện là chọc khe bổng nhá. Đây, anh em vuốt lên trên. Đấy, nhìn tình huống này rất là hay và chúng ta có rất nhiều cơ hội được tạo ra đối với tình huống là chọc khe bổng này. Và ok, đây là xong các nhiệm vụ Basic Pass, cái nhiệm vụ thứ 3. Đây mình sẽ nhận thêm điểm 30 điểm XP nữa và chúng đã được tăng level. Tăng level này thì thực sự thì đầu mùa nó quan trọng thôi, còn anh em lên được tầm khoảng level 10 rồi thì cái level này nó không còn quá quan trọng anh em ạ. Ok, tiếp theo anh em cứ bấm nhận thưởng thôi. Cái phần này thì chúng ta sẽ tiếp tục trải nghiệm game. Hoặc là anh em nào mà đang mới tập chơi game chẳng hạn, anh em có thể xem qua những cái video này của mình trước và anh em sẽ vào game để thực hành sau nhé. Tiếp theo chúng ta đến với cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ liên quan đến defense, tức là nhiệm vụ phòng ngự, làm sao chúng ta có thể phòng ngự một cách hiệu quả nhất ở trong game FC Mobile. Thực sự thì cái này nó cũng chỉ là hướng dẫn nhiệm vụ phòng ngự thôi, chứ còn để hiệu quả thì mình sẽ có những video sau, một loạt các video liên quan đến series làm sao chống bóng bổng, làm sao phòng ngự tốt, làm sao chúng ta có thể kèm người nhá. Tại đây thì nhiệm vụ đơn giản thôi, anh em có thấy là chúng ta chỉ cần bấm giữ cái nút sprint and tag này là cầu thủ sẽ lao vào và thực hiện tag bóng. Đây là một cái nhiệm vụ phòng ngự mà anh em sẽ sử dụng thường xuyên khi mà chúng ta chơi cái game FC Mobile này nhá. Đây, em cứ bấm giữ là cầu thủ sẽ tự lao vào và khi mà đến gần bóng ấy, cầu thủ sẽ giơ chân ra để tắc bóng. Do đó thì nhiệm vụ này cũng là một cách mà anh em có thể rèn luyện được, anh em biết được cơ chế phòng ngự ở trong cái game FC Mobile nhá. Tiếp theo, ok, nhận khá là nhiều phần thưởng. Tiếp tục mình sẽ nhận thêm cái phần thưởng này thì lại tiếp tục là 10.000 coin và một vài cầu thủ base, một vài cầu thủ mà cực kỳ không có tác dụng lắm. Tuy nhiên là ok, chúng ta mới chơi mà nên chúng ta không kỳ vọng quá nhiều. Tiếp theo thì game nó hướng dẫn anh em vào trong cái phần home này. Anh em sẽ tiếp tục vào phần club để liệu xem nó sẽ hướng dẫn ở phần này. Tiếp tục vào trong cái phần đội hình của anh em. Và tại phần này chúng ta có hướng dẫn là chúng ta sẽ xem được chi tiết các cầu thủ nhé. Ví dụ như con hàng Emaga này, chúng ta có thể nhìn được là cầu thủ này sẽ có overall là 68. Ngoài ra các chỉ số pace, tức là chỉ số liên quan tới tốc độ, shooting, tức là chỉ số liên quan đến dứt điểm, passing là chỉ số liên quan đến chuyền. Ngoài ra dribbling là chỉ số đá bóng, tức là chỉ số kỹ thuật. Tiếp theo là defending, chúng ta có chỉ số liên quan đến phòng ngự, và cuối cùng là physical, tức là thể chất, còn hàng đấm nhau có ngon hay không và có khỏe hay không, chính là cái phần physical.
Và tại phần này thì tùy vào vị trí nhé, anh em không nên đánh đồng nhiều, tại vì là ví dụ như con hàng tiền đạo thì chúng ta cần phải tốc độ và dứt điểm, còn con hàng phòng ngự thì chúng ta cần phải ưu tiên là defense và physical, tại vì chúng ta không thể mong chờ một con hàng ở vị trí phòng ngự mà chúng ta có các khả năng dứt điểm tốt được. Và tại phần này nó hướng dẫn chúng ta là cần phải training, tức là chúng ta sẽ nâng cấp cầu thủ anh em nhé. Training tức là anh em sẽ dùng những cầu thủ khác để nâng cấp chỉ số cho một cầu thủ mới. Thì cái phần này mình sẽ có series về hướng dẫn cách training cũng như là rank up làm sao hiệu quả nhất. Còn cái đầu mùa này thì nó gọi là hướng dẫn cho có thôi, tại vì thực sự mà anh em làm theo những cái hướng dẫn này ấy, nó khá là tốn phút cũng như là khá tốn thời gian. Do đó thì tại cái phần đầu mùa này anh em chỉ cần làm nhiệm vụ đơn giản của nó thôi, chúng ta thấy là nó bắt làm gì chúng ta làm đấy là được anh em ạ. Ok, và cuối cùng chúng ta đến với cái phần là final match. Cái phần này anh em sẽ tập dượt một trận đấu thực tế, chiến thực tế để chúng ta quen với các thao tác tay liên quan đến chuyền bóng, liên quan đến dứt điểm, liên quan đến chạy chỗ, và ngoài ra nữa thì rất nhiều thao tác mà chúng ta cần phải rèn luyện. Tuy nhiên thì theo mình thấy anh em nào mà có kỹ năng tốt chúng ta cải thiện nó cũng khá là nhanh thôi. Tuy nhiên là như mình thì mình cũng khá là cùi bắp, mà những cái cơ bản thì về cơ bản mình vẫn có thể hướng dẫn cũng như là có thể giới thiệu cho anh em được trong cái video này. Thì tại cái giao diện chính này chúng ta có một vài điểm mà mình sẽ giới thiệu luôn để anh em có thể biết nhé. Trong cái nút dấu 3 gạch này chúng ta có thấy là đầu tiên cái số 5 này chính là anh em có thể chỉnh được góc của camera. Đây anh em bấm vào đây chúng ta có góc 1 này, góc 2 này, góc 2 cầu thủ sẽ to hơn, tuy nhiên là chúng ta không nhìn được bao quát cả trận đấu. Góc 3 thì cũng khá là ok, tuy nhiên mình lại không thích góc này lắm. Góc 4 thì cũng nó khá là ngang. Góc 5 là góc mặc định, tuy nhiên thì mình hay sử dụng góc 1, anh em có thể tùy chọn làm sao cái góc nào mà phù hợp nhất. Ngoài ra dưới góc 1 này chúng ta có cái nút thứ hai, chính là cái nút này, anh em sẽ sử dụng là đổi người nhé. Ví dụ như là mình muốn đổi cầu thủ con hàng là Phil Foden đi, đổi cho một cầu thủ khác là Bernardo Silva. Anh em sẽ cầm trực tiếp cầu thủ, chúng ta đổi vào đây là chúng ta có thể thay đổi được cầu thủ cho vị trí ở trong trận đấu nhé. Đây là thay đổi trong trận đấu nhé. Sau đây em bấm xếp là chúng ta hoàn thành. Tiếp theo nữa có một cái menu bên dưới này là cái menu mà dấu chấm này, là anh em sẽ quit game này, anh em sẽ chỉnh một vài cái gameplay khác. Thì cái gameplay thì mình sẽ có một video hướng dẫn chi tiết sau. Cái phần này thì anh em cứ cố gắng làm nhiệm vụ thôi. Chúng ta có một vài nút như là nút di chuyển đây, đây là nút bên tay trái là sẽ là di chuyển trái phải. Tiếp theo nút pass là cái nút này, nút mình vừa bấm đây chính là cái nút truyền. Ngoài ra cái nút through là nút chọc khe, đây chính là nút chọc khe. Và tiếp theo là nút shot là nút dứt điểm, anh em bấm vào đây dứt điểm. Thì về cơ bản ban đầu ấy anh em chỉ cần quan tâm một vài cái nút liên quan đến truyền này, liên quan chọc khe này, chúng ta chưa cần những cái kỹ năng nâng cao như là cứa lòng là gì, là chúng ta truyền bổng là gì, hoặc là chúng ta vừa truyền vừa chạy là gì, thì mình sẽ có những cái video hướng dẫn chi tiết cho anh em nhé. Đây bấm dứt điểm, thế là chúng ta đã ghi được bàn. Ngoài ra thì đây anh em có thấy là khi mà chúng ta hướng dẫn cái kỹ năng phòng ngự ấy, anh em bấm vào cái nút là sprint and tag này, chúng ta sẽ cầu thủ lao vào để tắc bóng đây. Ok, mình sẽ thử phá bóng cho cầu thủ để demo cho anh em một tình huống mà cầu thủ lao vào phòng ngự nhé. Đây khi mà đội bạn đang có bóng này, anh em bấm dí cái nút này lại thì cầu thủ sẽ lao vào và tranh theo bóng, đấy nó sẽ khá là hiệu quả. Thì ban đầu chúng ta chỉ cần nút truyền, đấy, anh em bấm nút truyền thông thường thôi. Tiếp theo là nút chọc khe, đấy, chọc khe nhìn cũng khá là hiệu quả. Và cuối cùng chúng ta sẽ bấm là nút shoot để anh em có thể dứt điểm. Đấy cũng khá là ok, một pha dứt điểm cực kỳ điệu nghệ của Haaland. Và sau khi hoàn thành trận đấu thì chúng ta sẽ bấm vào continue thôi, chúng ta sẽ nhận xem phần thưởng ở trong cái nhiệm vụ này là gì nhá. Kick off patch chúng ta sẽ nhận được thêm một cái là store unlock. Store unlock thì store nó là gì? Store đấy chính là chúng ta sẽ, anh em nào mà muốn nạp game ấy thì cái phần store là một trong những cái phần cực kỳ quan trọng để chúng ta có thể nạp được các gói liên quan đến FC point để chúng ta có thể mở cầu thủ nhé. Ngoài ra các phần thưởng khác liên quan đến logo thì cái phần này cũng không quá quan trọng đâu. Tuy nhiên là dù sao thì sau tầm khoảng 10 phút thì mình cũng đã giới thiệu qua về cái phần kick off, cái phần đầu tiên nhất khi chúng ta bắt đầu chơi cái game là FC Mobile này. Ok, và ngoài ra nữa chúng ta nhận thêm cái điểm game. Cái điểm game này là cũng là một cái điểm mà cũng khá là quan trọng ở trong game, mà chúng ta có thể mở được các cầu thủ ở trong đây nhá. Ok, và chúng ta đã hoàn thành được cái phần là phần kick off, cái phần mà sơ khai nhất của game FCY. Thực sự thì video này cũng khá là dài, tuy nhiên là mình hy vọng rằng anh em sẽ có được một cái nhìn tổng quan nhất và hiểu đơn giản nhất về cái game này nhé. Cái game này thực sự mình đánh giá là một cái game mà cũng khá là thú vị. Và tiếp theo phần này thì chúng ta chọn câu lạc bộ thôi. Chúng ta có thể chọn ví dụ như là
Đây, đấy là phần quan trọng nhất, là cái phần anh em bắt đầu chúng ta tạo được cái tên tài khoản, tên ạc của anh em. Cái tên này sẽ là cái tên mà đi theo anh em đến hết luôn, tại vì chúng ta sẽ không đổi được. Do đó chúng ta cần phải đặt được những cái tên nào mà cool ngầu nhất, hoặc những cái tên nào mà nó thực sự là hay ho nhất. Thì mình thì cũng chẳng biết là tên gì, mình sẽ tương tự như các ạc khác của mình thôi. Đấy là gà gạch dưới 2.0, gà brother 2.0. Và sau một hồi suy nghĩ thì mình cũng đã đặt ra được một cái tên, đó chính là gà brother 2.0. Và anh em nào mà có muốn giao lưu với ạc này thì em có thể gửi các bạn sang nhá. Tuy nhiên là mình chắc chắn rằng sau video này thì chưa chắc mình đã đầu tư cái ạc này đâu anh em ạ. Ok, mình sẽ bấm vào hoàn tất và bấm continue. Và đây là mình đã được tên ạc của mình. Tiếp theo anh em sẽ lựa chọn cái câu lạc bộ, cái logo. Cái phần này thì em cứ chọn tạm thời thôi, tại vì là sau này chúng ta vẫn đổi thoải mái mà. Mình sẽ chọn tạm là Arsenal nhé. Ok, và phần trước chúng ta cũng đã kết thúc cái phần kích off và chúng ta đã chọn được một cái câu lạc bộ. Và tiếp theo chúng ta lại phải hoàn thành một số nhiệm vụ trong cái phần quest này. Phần quest là cái phần nhiệm vụ hàng ngày, cũng như là các nhiệm vụ mà trong các phần sự kiện anh em sẽ phải làm rất là nhiều. Anh em bấm phần quest này. Tại phần quest này thì chúng ta có khá là nhiều nhiệm vụ. Ví dụ như là chúng ta cần phải open pack, tức là mở một pack này. Tiếp theo cần phải chơi một trận trong tournament. Ngoài ra hoàn thành thêm một cái phần là kích off bột nữa. Anh em bấm vào phần go này, chúng ta sẽ được chuyển đến những cái chỗ mà chúng ta sẽ phải là nhiệm vụ. Ví dụ như cái phần pack này, chúng ta lại tiếp tục nhận được thêm cái điểm gọi là điểm game nhé. Điểm game hoặc anh em gọi là điểm kim cương, hoặc là cái điểm gì đều được. Tuy nhiên là chuẩn của cái này nó sẽ là điểm game anh em ạ. Ok, tiếp tục lại là 200 điểm gem. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ phải hoàn thành các phần nhiệm vụ ở đây nhé. Đây em cứ làm tất cả các phần nhiệm vụ trong giao diện này thôi. Thì ngay khi vào game anh em sẽ nhận được thêm một con hàng, đây chính là cầu thủ Capdevila. Cái phần này là daily login, tức là chúng ta đăng nhập theo hàng ngày nhé. Ngày đầu tiên chúng nhận được là 1250 cái điểm gem. Ngoài ra ngày mai em đăng nhập vào thêm ấy, anh em sẽ đăng nhập thêm là nhận được con cầu thủ là Capdevila đã ở vị trí là LB. Và đến ngày thứ 7 sau khi được một tuần, chúng ta sẽ nhận được thêm cầu thủ là Ronaldinho đã BCF, cầu đầu là 86. Thực sự cầu thủ này thì mình đã trải nghiệm rất nhiều rồi, là một con hàng mà cực kỳ ngon và anh em có thể sử dụng ở vị trí CF nhé. Và đến phần này thì chúng ta cùng tiếp tục qua một phần nữa, cũng là phần khá là nhỏ thôi. Chúng ta có cái phần là kick off này, tức là phần kick off này anh em sẽ phải hoàn thành các nhiệm vụ trong cái tab là intermediate. Anh em sẽ tương tự hoàn thành hết tất cả các phần nhiệm vụ trong đây nhé. Chúng ta có 4 nhiệm vụ này. Và sau khi hoàn thành được 4 nhiệm vụ, anh em sẽ tiếp tục hoàn thành tất cả các nhiệm vụ ở phía bên này để có thể nhận được các cầu thủ đây nhé. Và ngoài ra nữa, khi anh em đã hoàn thành được cái nhiệm vụ là intermediate rồi, anh em vào phần play này chúng ta có các chế độ đá. Thì trong cái phần này thì mình nghĩ là mình sẽ xin phép kết thúc cái video tại đây, và tại video sau thì mình sẽ hướng dẫn anh em từ cái phần là chúng ta hoàn thành intermediate trở đi, tại vì là cái video cũng khá là dài rồi. Và nếu như em cũng đã hiểu được một chút về game, anh em cần thêm những cái hướng dẫn nữa thì em đừng quên đăng ký kênh của Gà để có thể nhận được những thông báo mới nhất nhé. Còn bây giờ thì cảm ơn nhé, see you soon, yeah.